Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ đến với các bạn cách làm món panna cotta vị xoài. Và đây là toàn bộ nguyên liệu. Mình cần chuẩn bị 2 quả xoài chín, 100ml whipping cream, mình có thể mua ở siêu thị hoặc là các tiệm bán dụng cụ làm bánh, 100ml sữa tươi không đường, 50g sữa đặc có đường, 30g đường cát trắng và 8g bột gelatin. Trước tiên thì mình cần ngâm gelatin cho nở trước. Mình cho lượng nước là khoảng 50ml nước để ngâm gelatin. Mình khuấy đều hết, khuấy cho tan hết gelatin. Rồi sau khi đã tan xong thì mình sẽ chuẩn bị phần xoài. Mình đã thái hạt lựu một phần nhỏ rồi, thì để lát nữa mình bỏ một ít vào phần sốt xoài và trang trí mặt bánh cho đẹp. Phần còn lại thì mình sẽ cho vào máy để xay nhuyễn hết. Mình nên chọn giống xoài chín và có vị chua ngọt thì nó sẽ ngon hơn. Khi xay thì mình sẽ cho một ít nước lọc vào để dễ xay và một tí đường ha. Tại vì giống xoài này nó cũng ngọt rồi nên mình cho ít đường. Và cái món này thì các bạn có thể thay thế bằng dâu, nho hoặc là chanh dây chẳng hạn. Các bạn thích loại trái cây nào thì mình cũng có thể thay thế được. Nhưng mà khi thay thế thì mình nhớ lưu ý là mỗi loại trái cây nó có tính chất chua ngọt khác nhau, cho nên là mình sẽ cân đối để cho lượng đường cho phù hợp nhé. Rồi mình xay nhuyễn xong mình sẽ cho vào một cái nồi để chuẩn bị mình bắt lên bếp ha. Và đây là phần xoài mình đã xay mịn rồi nè. Mình chọn xoài chín cho nên là mùi nó rất là thơm. Mình cho lên bếp, mình bật lửa nhỏ thôi và mình khuấy liên tục ha, mình khuấy đều và khuấy liên tục. Sau khi mà mình thấy là nó hơi sôi lăn tăn nhẹ rồi á, thì mình sẽ cho một nửa gelatin vào, khuấy tan gelatin. Sau khi mà gelatin của mình đã tan hết rồi á, thì mình sẽ tắt bếp ha. Mình cho vào một cái cốc hoặc bất kỳ dụng cụ gì cũng được, nó có cái miệng nó nhọn để cho mình dễ rót ha. Đây là mình dùng cái cốc để vắt cam này các bạn. Và mình muốn cho cái phần sốt xoài của mình nó nằm nghiêng cho đẹp thì mình đã chuẩn bị 4 cái cốc như thế này và mình để nghiêng lên như thế này ha. Cái phần nguyên vật liệu của mình chuẩn bị này là làm đủ cho 4 cái ly ha. Rồi mình sẽ rót từ từ vào ạ. Bây giờ thì mình có thể mình lấy cái phần xoài mà mình thái nhỏ lúc nãy đó, mình cho vào luôn thì món ăn của mình sẽ thêm hấp dẫn hơn ha. Sau khi mình đã cho xong rồi á, thì mình sẽ cho vào ngăn mát tủ lạnh để khoảng 2 tiếng cho phần sốt xoài của mình đông lại nha các bạn. Và khi 2 tiếng rồi, gần 2 tiếng rồi thì mình sẽ chuẩn bị phần sốt sữa ha. Mình sẽ cho tất cả các nguyên liệu còn lại vào nồi. Đầu tiên là whipping, rồi
tiếp theo là phần sữa đặc ha. Sữa tươi. Và phần đường còn lại vào luôn ha. Mình khuấy cho tan hết. Mình cho lên bếp, mình để lửa nhỏ ha. Và mình cũng lưu ý là mình sẽ khuấy tan liên tục, và nhớ là không để lửa lớn nha các bạn. Tại vì whipping nếu để lửa lớn thì nó sẽ rất là dễ bị tách nước ha. Và khi đã thấy hơi sôi nhẹ, khi các bạn thấy hơi sôi lăn tăn, hơi sôi nhẹ đó, thì mình sẽ tắt bếp và mình sẽ cho phần gelatin còn lại vào nha. Rồi mình tiếp tục mình khuấy đều thì phần gelatin của mình nó sẽ tan luôn ha. Và mình cũng cho vào cái cốc để mình rót cho dễ à. Và đây là lớp sốt sòi của mình đã đông lại hết rồi nè các bạn. Và khi đã đông như vậy nó tạo thành cái hình nghiêng rất là đẹp luôn. Và bây giờ mình sẽ để thẳng lại để mình cho phần sữa vào ha. Rồi mình rót từ từ ha. Rồi đã xong rồi nè các bạn. Mình rót xong rồi thì mình cũng sẽ bỏ vào tủ lạnh 2 tiếng ha. Mình làm cái này á, thì nó cũng đơn giản, không có phức tạp, nhưng mà thời gian thì hơi lâu một xíu. Đây, và sau 2 tiếng mình đã lấy ra rồi nè, nó đã đông lại hết. Mình sờ tay vào nó cũng không có dính nè, nó dẻo nè. Đó các bạn thấy chưa? Rất là đẹp luôn, nó có tạo thành hai hình rất là đẹp. Bây giờ mình bắt đầu mình cho cái phần sòi lên trên mặt để trang trí cho đẹp ha. Nếu có thể nữa thì các bạn có thể trang trí thêm cái lá bạc hà để, nó sẽ rất là đẹp, giống như mình ra ở tiệm luôn ha. Rồi, các bạn thấy chưa? Đẹp chưa? Rất là đẹp luôn. Các bạn cùng làm nhé.